Mến chào các bé. Hôm nay chúng ta sẽ đến với một câu chuyện cổ tích Việt Nam. Câu chuyện được mang tên Truyền thuyết con rồng cháu tiên. Truyền thuyết con rồng cháu tiên hay là sự tích trăm trứng nở trăm con. Truyền thuyết kể về Lạc Long Quân và Âu Cơ trong kho tàng văn học nhân gian ở Việt Nam, là một truyền thuyết rất hay và đẹp vào hào bậc nhất, nhằm giải thích và suy tôn nguồn gốc giống nòi cao quý của dân tộc Việt ta. Các bé hãy lắng nghe nhé. Cách đây lâu đời lắm, ở lĩnh Nam có một thủ lĩnh tên là Lộc Tục, hiệu là Kinh Dương Vương. Sức khỏe tuyệt trần, lại có tài đi lại dưới nước như đi trên cạn. Một hôm, Kinh Dương Vương đi chơi hồ Động Đình, gặp Long Nữ là con gái của Long Vương. Hai người kết thành vợ chồng và ít lâu sau sinh được một trai, đặt tên là Sùng Lâm. Lớn lên, Sùng Lâm rất khỏe, một tay có thể nhấc bổng lên cao tảng đá hai người ôm. Cũng giống như cha, Sùng Lâm có tài đi lại dưới nước như đi trên cạn. Khi nối nghiệp của cha, chàng lấy hiệu là Lạc Long Quân. Lúc bấy giờ ở đất lĩnh Nam còn hoang vu, không một nơi nào yên ổn. Lạc Long Quân quyết chí đi du ngoạn khắp nơi. Đến vùng bờ biển Đông Nam, Lạc Long Quân gặp một con cá rất lớn. Con cá này đã sống từ lâu đời, mình dài hơn 50 trượng, đuôi như cánh bướm. Miệng nó có thể nuốt chửng 10 người cùng một lúc. Khi nó bơi thì sóng nổi ngất trời, thuyền bè qua lại đều bị nó nhận chìm, người trên thuyền đều bị nó nuốt sống. Dân chài rất sợ con quái vật ấy, họ gọi nó là Ngư Tinh. Chỗ ở của Ngư Tinh là một cái hang lớn, ăn sâu xuống đáy biển. Trên hang có một dãy núi đá cao để ngăn miền duyên hải ra làm hai vùng. Lạc Long Quân quyết tâm giết loài yêu quái, trừ hại cho dân. Chàng đóng một chiếc thuyền thật chắc và thật lớn, rèn một khối sắt có nhiều rãnh sắt, nung cho thật đỏ, rồi đem khối sắt xuống thuyền, chèo thẳng đến Ngư Tinh. Lạc Long Quân giơ khối sắt lên, giả cách như là cầm một người ném vào miệng cho nó ăn. Ngư Tinh há miệng đón mồi. Lạc Long Quân lao thẳng khối sắt nóng bỏng vào miệng nó. Ngư Tinh bị cháy họng vùng lên chống cự, quật đuôi vào thuyền của Lạc Long Quân. Lạc Long Quân liền rút gươm chém Ngư Tinh làm 3 khúc. Khúc đầu của nó hóa thành một con chó biển. Lạc Long Quân lấy đá ngăn biển, chặn đường để giết chết con chó biển đi, vứt đầu lên một hòn núi. Nay hòn núi ấy được gọi là Cẩu Đầu Sơn. Còn khúc mình của Ngư Tinh trôi ra xứ Mạn Cẩu, nay còn gọi là Cẩu Đầu Thủy. Còn khúc đuôi của Ngư Tinh á, thì Lạc Long Quân lột lấy da, đem phủ lên hòn đảo giữa biển. Đảo ấy ngày nay còn mang tên là Bạch Long Vĩ. Trừ xong nạn Ngư Tinh, Lạc Long Quân đến Long Biên. Ở đây có con cáo 9 đuôi, sống đến hơn 1000 năm, đã thành tinh. Nó trú trong một hang sâu, dưới chân một hòn núi đá ở phía tây Long Biên. Con yêu này thường hóa thành người trà trộn trong nhân dân, dụ bắt con gái đem về hang hãm hại. Một vùng từ Long Biên đến núi Tản Viên, đầu đầu cũng bị hồ tinh hãm hại. Nhân dân hai miền rất lo sợ, nhiều người phải bỏ cả ruộng đồng, nương rẫy, kéo nhau đi nơi khác để làm ăn. Lạc Long Quân thương dân, một mình một gươm tiến đến sào huyệt của hồ tinh, tìm cách trừ khử nó. Khi Lạc Long Quân về tới cửa hang, con yêu tinh thấy bóng người liền xông ra. Chàng liền hóa phép làm mưa gió, sấm sét vây chặt lấy con yêu.
Giao chiến luôn 3 ngày 3 đêm, con hươu dần dần yếu sức, tìm đường tháo chạy. Lạc Long Quân đuổi theo chém đứt đầu nó. Nó hiện nguyên hình là một con cáo khổng lồ 9 đuôi. Lạc Long Quân vào hang cứu những người còn sống sót, rồi sai các loài thủy tộc dâng nước sông Cái, xoáy hang cáo thành một vực sâu. Người đương thời gọi là đầm xác cáo, đời sau mới gọi là Tây Hồ. Dẹp yên nạn hồ tinh, nhân dân quanh vùng lại trở về cày cấy trên cánh đồng ven hồ và dựng nhà lập xóm trên khu đất cao ấy, gọi là làng Hồ, đến nay vẫn còn. Thấy dân vùng Long Biên đã được yên ổn làm ăn, Lạc Long Quân đi ngược lên vùng rừng núi đến đất Phong Châu. Ở vùng này có một cây cổ thụ gọi là cây chiên đàn, cao hình nghìn trượng. Trước kia cành lá xum xuê tươi tốt, che kín cả một khoảng đất rộng. Nhưng sau nhiều năm, cây khô héo, biến thành yêu tinh, người ta gọi là mộc tinh. Con yêu này hung ác và quỷ quyệt lạ thường. Chỗ ở của nó không nhất định, khi thì ở khu rừng này, khi thì ở khu rừng khác. Nó còn luôn luôn thay hình đổi dạng, ẩn nấp khắp nơi, dồn bắt người để ăn thịt. Đi đến đâu cũng nghe thấy tiếng khóc than thảm thiết. Lạc Long Quân quyết ra tay cứu dân diệt trừ loài yêu quái. Chàng phải luồn hết rừng này đến rừng kia, và qua nhiều ngày gian khổ mới tìm thấy chỗ ở của con yêu tinh này. Lạc Long Quân giao chiến với nó 100 ngày 100 đêm, làm cho cây lông đá lở, trời đất mịt mù mà vẫn không thắng được nó. Cuối cùng, Lạc Long Quân phải dùng đến những nhạc cụ như chiên, trống, làm cho nó khiếp sợ và chạy về phía Tây Nam, sống quanh quất ở vùng đó. Người ta gọi là quỷ xương cuồng. Diệt xong được nạn yêu quái, Lạc Long Quân thấy dân vùng này vẫn còn đói khổ thiếu thốn, phải lấy vỏ cây để che thân, tết cỏ danh làm ổ nằm. Bèn dạy cho dân biết cách trồng lúa nếp, lấy ống tre để thổi cơm, đốn gỗ làm nhà sàn để ở, phòng thú dữ. Lạc Long Quân còn dạy cho dân ở cho ra cha con, vợ chồng. Dân cảm ơn đức ấy, xây cho Lạc Long Quân một tòa cung điện nguy nga trên một ngọn núi cao. Nhưng Lạc Long Quân không ở, thường về quê mẹ dưới thủy phủ và dặn dân chúng rằng: hễ có tai biến gì thì gọi cho ta sẽ về ngay. Lúc bấy giờ có Đế Lai từ phương Bắc đem quân tràn xuống phương Nam. Đế Lai đem theo cả người con gái yêu rất xinh đẹp của mình là Âu Cơ và nhiều thị nữ. Thấy lĩnh Nam phong cảnh tươi đẹp, lại nhiều chim muôn, nhiều gỗ quý, Đế Lai sai quân dựng thành đắp lũy, định ở lâu dài. Phải phục dịch rất cực khổ, nhân dân chịu không nổi, hướng về biển Đông gọi to: bố ơi, sao không về cứu dân chúng con? Chỉ trong chớp mắt, Lạc Long Quân đã về. Nhân dân kể chuyện, Lạc Long Quân hóa thành một chàng trai rất đẹp, có hàng trăm đầy tớ theo hầu, vừa đi vừa hát đến thẳng chỗ Đế Lai ở. Lạc Long Quân không thấy Đế Lai đâu cả, mà chỉ thấy một cô gái nhan sắc tuyệt trần, cùng vô số thị tỳ và binh lính. Cô gái xinh đẹp đó là Âu Cơ. Thấy Lạc Long Quân uy nghi tuấn tú, nàng đem lòng say mê, xin đi theo Lạc Long Quân. Lạc Long Quân đưa Âu Cơ về ở trong cung điện của mình trên núi cao. Khi Đế Lai về đến, không thấy con gái đâu, bèn sai quân lính đi tìm khắp nơi. Hết ngày này qua ngày khác, Lạc Long Quân sai hàng vạn các ác thú ra chặn các nẻo đường, xé xác bọn chúng làm cho chúng khiếp sợ bỏ chạy. Đế Lai đành tu quân về phương Bắc. Lạc Long Quân ở với Âu Cơ được ít lâu
thì Âu Cơ có mang sinh ra một cái bọc. Sau 7 ngày, cái bọc nở ra 100 quả trứng. Mỗi trứng nở ra được một người con trai. 100 người con trai đã lớn lên như thổi. Tất cả đều xinh đẹp, khỏe mạnh và thông minh tuyệt vời. Hàng chục năm trôi qua, Lạc Long Quân sống đầm ấm bên cạnh đàn con, nhưng lòng vẫn nhớ về Thủy Phủ. Một hôm, Lạc Long Quân từ giã Âu Cơ và đàn con hóa thành một con rồng vụt bay lên trên mây, bay về biển cả. Âu Cơ và đàn con muốn theo Lạc Long Quân, nhưng không đi được. Buồn bã ở lại trên núi. Hết ngày này qua ngày khác, họ mỏi mắt trông chờ mà vẫn biền biệt tâm hơi. Không thấy Lạc Long Quân trở về. Nhớ chồng, Âu Cơ đứng trên ngọn núi cao hướng về biển Đông và lên tiếng gọi: "Bố nó ơi, sao không về để mẹ con chúng tôi sầu khổ thế này?" Lạc Long Quân trở về tức khắc. Âu Cơ mới trách chồng: "Thiếp vốn sinh trưởng ở núi cao, động lớn, ăn ở với chàng xin được trăm trai. Thế mà chàng nỡ lòng bỏ đi để mặc con thiếp sống bơ vơ khổ não." Lạc Long Quân nói: "Ta là loài rồng, nàng là giống tiên, khó ở với nhau lâu dài. Nay ta đem 50 con về miền biển, còn nàng đem 50 con về miền núi. Chia nhau chỉ vì các nơi. Kẻ lên núi, người xuống biển. Nếu gặp sự nguy hiểm thì báo cho nhau biết, cứu giúp lẫn nhau, đừng có quên." Hai người từ biệt nhau, 100 người con trai tỏa đi khắp nơi. 100 người đó trở thành tổ tiên của người Bách Việt. Người con trưởng ở lại đất Phong Châu, được tôn làm vua nước Văn Lang, lấy hiệu là Hùng Vương. Vua Hùng chia ra làm 10 năm bộ, đặt tướng Văn, Võ gọi là Lạc Hầu, Lạc Tướng. Con trai vua gọi là Quan Lang, còn con gái gọi là Mỹ Nương. Ngôi vua đời đời gọi chung một danh hiệu là Hùng Vương. Lạc Long Quân là người mở mang cõi lĩnh Nam, đem lại sự yên ổn cho dân. Vua Hùng là người dựng nước, truyền nói được 18 đời. Do sự tích Lạc Long Quân và Âu Cơ, nên dân tộc Việt Nam vẫn kể mình là dòng giống tiên rồng. Câu chuyện của chúng ta đến đây là hết rồi. Chúc các bé ngoan ngoãn và vâng lời ba mẹ nhé.